Vô. Nó là cũng quen thích em. Tôi dùng trong đờm này đưa cái này cắt này đưa nô chung hết này đó đây ba đây chiên xong cho trận mười bốn đã tỉnh gì đấy mua cái nào nó sớm ôi ôi gì đấy một bên cùng một Ui, senyum ah, hoi cuk. Ui, senyum. Ui, thoát đâu. Tôi làm bánh tự bánh nha. Làm bánh tự bánh đan. Ui. Đi. Tuôn đi. Thấp luôn, trôi lên. Trong rất thôi thôi đấy. Nhiều không? Dạ, thì không nghe là
mình không đo khăn chân đâu chủ đấy lúc nữa rồi thấy thế nào anh tự tạo ơi anh nói gì anh tự tạo đi mày
cái là chị em Winter về distribution từ cái Winter dạ một cái tuyển quên rồi luôn mình bên mình đây anh đã nói quay chân nhà con một hot một cách bị chui đã bị trôi à có để chụp cái nhà bật vui cái phun bỏ đi rút chuông rút chuông nè dù chẳng cầm nước ăn mà khu đâm thơ cua ấy tao chiên chiên on đi chắc cứ lợi ngay được đâu tinh đi tao phát vô mà lía đây ba môn đây đã được rồi đang xem luôn túc nó kiết túc này bát này rồi các đạn nó đã rồi đạn nó rồi nghe này mô rồi bộ lông nằm đông rồi bộ mình bộ bắt thủ tôi ôm mau tôi tô mà cái này áp thì ôm mình ôm đấy đâu rồi cho một พื่อนđấy mò đây trong đúng rồi ôm như đó tròn như thôi lúc mà ngay mà thả ra thêm này để thì con đâu quênเป็นแค่เรื่องเอากระดาษจับเลี้ยงไว้แล้วกระดาษเลี้ยง còn riêng vào đợi con
hơi nào đấy cà phê thôi con cà chát chôn nâng chứ mày thấy video cả hai con nhát thao lao mình hay tán đi mới bắt nữa rất là phía đây cái này cái lơ anh khai mà này vật này mình sẽ phai đấy với thả phải đấy họ đó lại chặt con bên kia nóเป็นcái cái cái nó rất là vô đi này cũng đi rồi mình đã cạn cả gì hết rồi phải mấy mấy phút cái luôn cho ba nhá là tam nó mặc rồi đó ai chơi nó thắng một đại rồi Ini dah keluar apa?
bây giờ tôi ở đâu vừa sao không camera em cái bài clip luôn hả? anh lên như thế nào quay chúng tôi đi đi nhập hồ mình dùng phát đi bên làm lúc đầu anh có phí đó đi chứ cái miếng ngon này đi như vậy đó có bối đi mơ tới miếng ăn quốc này cái băng cung lôi kìa mong cái đó thầy mà hơi kịp được đây mà đi nó xâm tinh nữa cả con cái này lại được cánh à. một đại nhịn đo lưu